Tập 13. Dưỡng da, an nội. Vài tuần sau khi Linh tìm lại được giấc ngủ yên bình, khu vườn của bà Lâm lại trở về với vẻ tĩnh lặng vốn có. Bác sĩ Long đang cùng bà thưởng trà dưới giản thiên lý. Ông lật dở cuốn sổ, hỏi bà Lâm: "Thưa bà, trong đông y, da và lông tóc, hay còn gọi là bì mao phẩy, được xem là có mối liên hệ với cơ quan nào trong cơ thể ạ?" Bà Lâm mỉm cười, đáp: "Nó có quan hệ mật thiết với phế phổi đó cháu à. Phế chủ bì mao, phế khí có tốt thì da rẻ mới tươi nhuận, lông tóc mới chắc khỏe." Cuộc trò chuyện của họ bị ngắt quãng bởi tiếng gọi e dè ngoài cổng. "Bà Lâm ơi, bà có nhà không ạ?" Một người phụ nữ trạc tuổi bà Lâm, gương mặt phúc hậu nhưng thoáng nét lo âu, đang đứng ở ngoài. Bà Lâm nhận ra ngay. "Bà Hoa đấy à? Vào đây đi bà." Bà Hoa bước vào, theo sau là một chàng trai trẻ. Cậu trai có dáng người cao gầy, mặc chiếc áo sơ mi dài tay dù trời khá oi bức. Cậu cúi đầu chào, ánh mắt có phần tự ti, né tránh. "Cháu chào bà ạ." Bà Hoa nói. "Đây là Tuấn, cháu đích tôn của tôi." Bác sĩ Long đứng dậy, thân thiện giới thiệu. "Chào bác." "Chào em, tôi là Long." Tuấn chỉ khẽ gật đầu. Bà Hoa ái ngại nói: "Thưa bà, thưa bác sĩ, mấy năm nay cháu nó khổ sở vì bệnh tràm quá, chữa thuốc tây mãi không dứt, nên tôi mạn phép đưa cháu đến nhờ bà xem giúp." Được bà khuyến khích, Tuấn mới rụt rè kéo tay áo lên. Những mảng da đỏ ửng, dày cộm, có chỗ còn rớm nước vì gãi, hiện ra trên cánh tay cậu. "Nó cứ tái đi tái lại bác ạ." Tuấn lý nhí nói, giọng đầy mệt mỏi. "Cháu bôi thuốc thì đỡ, nhưng ngưng thuốc là lại nổi lên, có khi còn nặng hơn." Với con mắt của một bác sĩ Tây y, ông Long nhận ra ngay những dấu hiệu điển hình của bệnh tràm mãn tính. Ông giải thích cho Tuấn. "Theo y học hiện đại, đây là một dạng phản ứng của hệ miễn dịch. Cơ thể cháu đang phản ứng quá mức với một số tác nhân nào đó, gây ra tình trạng viêm da này." Bà Lâm không vội xem vết tràm. Bà nhìn Tuấn, hỏi những câu không liên quan. "Dạo này cháu ăn uống có ngon miệng không? Đi ngoài thế nào? Có hay bị căng thẳng, lo nghĩ không? Người thấy nóng hay lạnh?" Tuấn ngập ngừng, thừa nhận rằng mình đang trong giai đoạn làm đồ án tốt nghiệp, nên rất căng thẳng, thường xuyên thức khuya, ăn uống qua loa bằng mì gói cay. Cậu cũng hay bị đầy hơi, khó tiêu. "Cháu đưa tay đây bà xem mạch." Bà Lâm nói. Bà nhẹ nhàng đặt 3 ngón tay lên cổ tay Tuấn, đôi mắt khép hờ, tập trung cảm nhận. Bác sĩ Long cũng im lặng quan sát, cố gắng hình dung những gì bà đang đọc được từ những nhịp đập nhỏ bé ấy. Một lúc sau, bà Lâm mở mắt ra, giải thích. "Bệnh của cháu là do phong, nhiệt và thấp uất kết ở bì phu mà ra. Gốc bệnh là do tỳ vị hư yếu, không vận hóa được thủy thấp. Lại thêm can khí uất kết do lo nghĩ nhiều sinh ra nội nhiệt, nhiệt độc trong máu, huyết nhiệt, không thoát ra được, nó tìm đường phát ra da." Bác sĩ Long ngẫm nghĩ rồi diễn giải lại cho Tuấn. Nói một cách dễ hiểu, bà cho rằng vấn đề của cháu không chỉ nằm ở ngoài da. Sự căng thẳng và chế độ ăn uống không hợp lý đã làm hệ tiêu hóa yếu đi, tạo ra các độc tố và nhiệt trong cơ thể. Khi chúng không được đào thải đúng cách, chúng sẽ biểu hiện ra ngoài da. Để chữa cái này, bà Lâm nói, ta phải vừa thanh nhiệt giải độc từ bên trong, vừa làm dịu da từ bên ngoài, phải trị từ gốc. Bà đứng dậy, dẫn mọi người ra một góc vườn. Bà chỉ vào một bụi cây, có những bông hoa trắng vàng xen kẽ, đây là kim ngân hoa. Còn đây, bà chỉ sang một loại cây thân thảo khác, là cây sải đất. Hai thứ này là khắc tinh của mẩn ngứa, dị ứng. Mỗi ngày, cháu lấy một nắm kim ngân hoa và một nắm sải đất, rửa sạch, đun nước uống thay trà. Bà dặn dò, nó sẽ giúp làm mát máu, tiêu viêm, đẩy độc tố ra ngoài qua đường tiểu tiện. Bác sĩ Long ghi chép lại, thầm nhớ lại các nghiên cứu về hoạt tính kháng viêm của hai loại thảo dược này. Tiếp theo, bà dẫn họ đến một giàn trầu không xanh mướt, còn để chữa bên ngoài, ta không dùng thuốc mạnh, làm tổn thương da thêm. Ta dùng thứ này. Bà ngắt một chiếc lá trầu không to bản, đưa lên mũi ngửi. Cháu lấy một nắm lá trầu không, vò nát, đun với nước và một chút muối hạt, để nước nguội bớt còn ấm ấm rồi dùng khăn sạch thấm nước này, nhẹ nhàng rửa lên vùng da bị tràm. Lá trầu có tính sát khuẩn, giảm ngứa rất hay. Cuối cùng là vấn đề ăn uống. Bà Lâm nhìn Tuấn, giọng nghiêm nghị nhưng đầy quan tâm. Từ giờ, cháu phải kiêng tuyệt đối đồ ăn cay nóng, chiên xào, hải sản, thịt bò, thịt gà. Những thứ đó chỉ làm cho bệnh nặng thêm. Thay vào đó, cháu hãy ăn nhiều đồ mát như canh bí đao, chè đậu xanh, mướp đắng. Ăn nhiều rau luộc, đồ hấp để giúp cơ thể thanh lọc. Bà nói thêm. Bác sĩ Long gật gù, hoàn toàn đồng ý với một chế độ ăn uống chống viêm.
Một tuần sau, Tuấn quay lại, cậu vui vẻ cho biết, cơn ngứa đã giảm đến 7-8 phần. Cậu không còn phải thức giấc giữa đêm để gãi nữa, vùng da tràm tuy vẫn còn đỏ, nhưng đã khô ráo, không còn rớm nước. Bác sĩ Long giải thích thêm cho cậu hiểu, lá trầu không có tác dụng sát khuẩn tại chỗ, còn trà thảo dược và chế độ ăn uống đã giúp giảm phản ứng viêm từ bên trong. Cháu đang đi đúng hướng rồi đấy. Bà Lâm xem lại da cho Tuấn rồi nói, độc đã thải bớt, giờ là lúc phải bổ huyết, kiện tỳ để phục hồi cơ thể từ gốc. Bà vào nhà, mang ra một gói thuốc đã được gói sẵn cẩn thận. Trong này có đương quy, bạch chuột để bổ máu và giúp hệ tiêu hóa khỏe mạnh trở lại. Cháu tiếp tục sắc uống nhé. Bà còn dặn Tuấn về nhà nấu canh củ sen với sườn heo để ăn. Món này vừa bổ tỳ, vừa an thần, giúp cháu ăn ngon, ngủ tốt hơn, da dẻ sẽ mau chóng hồi phục. 1 tháng sau ngày đầu tiên đến gặp bà Lâm, Tuấn trở lại. Cậu mặc một chiếc áo phông cộc tay, tự tin và vui vẻ. Cậu giơ cánh tay ra, nơi từng là những mảng da viêm đỏ, giờ chỉ còn lại một vài vết sậm màu đang mờ dần. Làn da đã trở nên mịn màng. Cháu không biết phải cảm ơn bà và bác thế nào nữa, Tuấn xúc động nói. 10 năm trời cháu khổ sở với nó, vậy mà chỉ hơn 1 tháng, cháu cứ ngỡ như một phép màu. Bà Lâm chỉ cười hiền hậu, nói rằng đó là nhờ chính cơ thể của Tuấn đã tự chữa lành. Chiều hôm đó, bác sĩ Long ngồi một mình bên bộ bàn đá, nhìn hoàng hôn buông xuống khu vườn. Ông viết vào cuốn sổ của mình dòng suy ngẫm. Tây y thường xem da là một hàng rào cần sửa chữa từ bên ngoài. Hôm nay, tôi đã thấy rằng nó còn là một tấm gương, phản chiếu sức khỏe của thế giới bên trong. Muốn làn da khỏe mạnh, trước hết phải mang lại sự bình yên và cân bằng cho cảnh quan nội tại.